con muỗi. Cắn đi tắm suối đi. Đi ra suối tắm nước đi. Vậy đây, đi nào. Đi, mình đi thôi. Đi không? Đi ra ngoài suối nhá. Trời nắng thì đi tắm luôn. Nhé, đi. Ôi. Vào đây nhá, đi theo.
cắn đây, nó cắn. Lên, về đi, về đi, lên. Đi về, đi về, đi về. Đi về nhà luộc cua, nấu cua nào. Đi nào biết. Đi về nào bé con. Đi về đi. Đi bông ơi. Bông ơi. Cái gùi đấy. Đen. Không biết, không biết, không biết. Để cho để gùi đây tí. Dao đấy thì cắt. Cua thì nó kẹp cho nhá. Rau chua. Nhà đợi nhá đợi ơi. Lắp vào nhà đợi nhá, thì nó xuống. Đi rửa đã. Nước đỏ thế. Này nấu bằng nồi này. Cao thế. Rồi rồi. Ai khói thế. Đừng vô to đừng cho bác ơi, về ăn thôi, chín rồi đây, để đi. Bác ơi, đặt tạm đây đã. Đi bác ơi, chặn cua đi. Cua trắng, cua vàng. Cắn nhé, để bóc cái này chứ. Đợi từ từ để bóc cho này, bóc thịt cho này, cái này cái thịt trong thôi này, đây. Này cho này. Thịt đây. Nào đen, thịt này. Ăn cái thịt trong nhá, thịt mềm mềm ấy. Này, ăn
cái thịt này thôi, cái này không ăn được đâu, cứng này. Đấy thịt đấy, ăn cái trong ấy, trong ấy. Cua này béo lắm, cua núi này. Từ từ nhé bác ơi, cho đậu ăn đó. Chia nhọn đi, cái chia nhọn đi. Này, cái này hết thịt rồi, bóc cái khác. Con to to này ăn. Nhiều muối thế. Này, bóc. Thôi nhỉ. Ăn phần thịt thôi. Nè, thịt trắng, thịt cua trắng giá luôn này. Ngon chưa? Thôi. Ui, rơi này, để rơi xuống bẩn. Ui này, thịt này. Này bắp. Ăn này này. Không toàn cắn rơi thôi. Đây. Món này à. Càng nhé, bóc càng cua cho nó. Cái càng này nhiều thịt hơn. Ui thịt này. Nào để bóc đoạn trên cho. Này này cái này. Ăn cái càng cua nó nhiều thịt. Em đậu đi rồi, em đậu không ăn. Ăn no này. Này bắp. Nào, này tiếp. Bây giờ ăn càng thôi, không ăn cái nữa. Ăn cái càng cua đi. Ôi cái gì đấy? Em đang ăn mà. Xuống dưới đi, xuống dưới. Ăn này không đen. Này, ăn to đi. Này. Tạ nốt này nhá, hết rồi đấy.